Hello, xin chào các bạn, mình là chưa mới gì vô gặp gây boss luôn này. Thì cũng lâu rồi mình không làm clip, nay làm một clip nho nhỏ về Dragon Svip này, đưa top bằng Dragon Svip. Chú nào nguy hiểm thì xử hết. Boss lên đây, boss tao lên đây. Đây cần chiến, không cần chiến được boss nữa đâu nè. Gài đạn 2 đạn rồi đấy, 1 cận chiến boss được rồi. Đây AK 2 cận chiến top ngay. Sắt nè, người sắt nè, đây mày, trời ơi. Nè tàn hình tụi anh thấy em. Xuống đây, 3 cận chiến quá thơm. Qua đây hết. 3 cận chiến qua đây, bước hết qua đây, tiếp hết luôn đấy. Qua đây đâu rồi nè, qua đây nè, đứng đây đợi nè. Nè trời nè ăn chiến nè, nhảy xuống như vậy. Còn mình rồi không để ý sau lưng boss. Cái này hâm du rồi. Đó hết rồi nè, dùm xui vì ta này rồi lấy bức khanh của nó thì chứ. Đoan thu hả? Lại gần chiến đi rồi, bắn chết mình luôn rồi nè. Ê, cần chiến ngu người tụi hồi sinh ngay chỗ này luôn. Thì chứ đây lại nè bắn quá đi em. Đây ốp pin hồng của em. Vậy ăn cần chiến bắn chết nó luôn rồi. Đây ăn cần chiến nè. Mà hả? Gì đi lọt xuống thì chứ. Qua đây ăn cần chiến nhá. Chết luôn, súng mạnh quá, bắn chưa gì nữa là chết rồi. Nguy hiểm chạy chuyên hero thôi. Đây gì mà thấy mất quy thanh này, bấm E không kịp nữa. Ba sao à. Đây hồi máu đi lại sự chú. Rồi
giết luôn. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Giùm em. Rồi 2 thằng giùm luôn. Nè. Cần chiến em. Dễ ăn quá. Boss lại đây. Boss nè. Chạy thôi. Đúng à. Chết luôn. Boss nè. Cần chiến mình luôn quá boss ơi. Nè. Tức boss chấp nhai, cần chiến không được. Hấp dẫn phải liền. Xong rồi luôn. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pin hồng nè. Nguy hiểm, còn chiến anh đâu vậy đâu em. Sau lưng có. Vô đây. Ăn được chiến nha. Đông thế à. Chắc hầm vô luôn quá. Vô đây. Ăn cần chiến ạ. Vậy mà không chết ra. Nhảy lên. Khang tranh nhảy lên đi. Rồi chết luôn. Ngu người. Đứng hầm vô mà đứng sát ngoài. Của mình. Nè lại anh. Nguy hiểm này. Đâu hết rồi. Lên đây. Chiến lên đây tiếp hết đấy. Nè. Trời chết luôn. Mạnh quá. Nghĩ qua đây. Ăn cần chiến. Ở dưới đây này em ơi. Trời ơi. Phải canh ngay đầu nó là được rồi. Lên đây. Ham quá ha. Phải pha đó chậm lại một chút là mình có thể biến thành ego. Còn 3 giây nữa. Rồi zombie đã thắng. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rồi anh em này chết nè. Đã nói rồi. Anh cầm gì không mà cứ lao đầu vào thế nhỉ. Boss nè, xử boss luôn. Từ từ vào.
Lại đây bạn, ăn cận chiến quá ngon. Tưởng boss là ngon hả? Boss là anh đéo ngán luôn nhá. Cầm khẩu cái ở biết trong tay là đéo ngán cha con thằng nào hết. Này à, chết luôn, không cho nó thử chiến luôn mà. Dạ đậu phộng đi vô, đợi cỡ nào em cũng chết thôi. Người sắt mà, người sắt là để khống chế những thanh niên hẩm vui trong lòng đấy. Lên đây, đây nè. Rồi tụi gì đây à, ăn cận chiến à. Trời ơi, phải súng 2 đạn kịp là cận chiến nó luôn rồi. Lại người được anh hả? Mấy chú đùa à, mấy chú đùa à. Đây nè, nhưng nè đâu nè nhái đấy địt gì chứ, đéo hiểu nổi. Pha đó ngon gì mà bỏ lỡ tiếc hả. Còn một thằng hero xử luôn nè. Lại đây ôi hên vãi, 2 đấm là chết rồi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hên quá, không làm zoom. Nè trời ơi, nó lại cận chiến nguy hiểm. Thấy anh thì mốt né đi nha. Rồi chiến luôn và đã chết luôn. Lây nhiễm 2 bé luôn, 3 bé luôn. Nè chết luôn rồi. Dạ mày nguy hiểm này. Mấy chú là bước hết vô đây. Nè chết trôi à, chết trôi hả. Đây chết trôi nè. The fuck. Vì cận chiến nha. Thằng bé âm thầm đi về lối nhỏ. Trời ơi, pha nó vậy mà bị cận chiến ta, không hiểu nổi tại sao. Rồi gần tới thời khắc quyết định này, giờ bị chiến, giờ phải ngồi xem phim nữa, chán thiệt chứ. Thôi mình sẽ kết thúc video clip tại đây. Nếu các bạn thấy hay thì like, share và subscribe mình nhé. Cảm ơn các bạn, bye bye.